Cây này cái đu không nha bạn. Cây này có rộng đập lắm, cái bầu nhỏ lắm mình không có xây được. Có một số mặt cắt nha các bạn nha, mà cắt cây mấy cái cây nó mọc dưới gốc mọc lên các bạn, mà người ta không cắt. Mình đục bỏ. Có cái rộng đập lắm, cây này cái rộng nhỏ. Cái cũ chỗ này thì khoảng chắc 20. Cái gốc này chắc khoảng 20, 20, 22, 20, chắc khoảng 20. Nguyên cái rộng đổ xuống. Lượng ở đây này không thích thì mình cắt chỗ này, mình nuôi rồng đổ hoặc cắt chỗ này rồng mới lắc qua mấy đây nhìn nó quái. Nuôi bồ công nha bạn, nay mình đăng mấy cái gốc nhỏ nhỏ nữa. Rồi nuôi bồ công, nuôi bồ công quá lớn nha bạn. Cái đó